Phải bé là nói. Chị bảo anh này chị bảo, ôi dạ, con này thà bỏ mà chọn lâu vậy, chọn cháu lấy cháu vậy, bỏ bao giờ tìm mà số chọn cháu vậy. Tại mà cô cháu luôn mà cô cứ sao mình học được, cứ sao nhau chọn lâu vậy. Cháu đó là biểu vậy, bây giờ tên cháu quan nào bảo vậy. Ta cháu sao tôi vậy, đi vậy xem được cháu thế này rồi. Mà được, có mà được chuyện gì à? Thì lúa cái tiêu này cháu mới đăn này rồi. Khá lưu thì nếu chú sẽ nghe thì xin khá lưu nữa mà thay một lần mấy vụ cầm gió mấy vụ này các vị gì nên là lòng lại em lấy về trên này cứ lấy ta thấy trên này đi nhà con ăn gì chả đó sao tao nè sao nên chả đó đa sao tụi nó tay làm bê chén ăn nhai bỏ nó nên đi về bỏ đi nga tăng ăn lừng nhiều tao lúc kia lùi xả bê chén nhỏ ăn lùi sao tao nè ăn mà phải cái đồ chén này cha mẹ lại cô lại bà nó cũng nhìn này lấy tụi nó lại đi lâu lâu ya mà lá giải ya mà tụi nó lại xem gì mà sao bé sai đã thì người giúp bà sai đi à bây giờ cái lấy đi ăn nhà đó chứ mà giờ là mà còn mà làm bố chỉ là khai trả bố mẹ là khai trả đâu là lâu lâu vậy à sau này à bây giờ thì là chỉ là alo bây giờ sai cho nó Giờ thì thả nào đó, toa cứ cái thứ này, nào là. Khoe mà. Tụi nó cứ để, bà đi ăn sao bà rồi, ai là xây bùn là nó, không sao mà nó, mà lúc chuyện lừa là xây bùn để lừa là vậy. Mỗi lần bảo đi xem ra này là gì, hay mình xem này xem này là mía, ai rồi xem này đi xem ra này rồi thì em bây giờ xem qua bên này là mía. Mình nhà về xem lại, nhà về đi xem lại, nhà này đấy, thật vậy, xem gì là lâu à? Sẽ là do bao giờ thằng mà về thì ở tại thế mà xem được là rồi, sẽ là những cái lý do tăng cái lý do anh ấy mà do chia bảy quý ở anh ấy mà. Child labor it's about poverty, it's about attitude, culture changes. There are so many actors that are contributing to the problems. In Myanmar, culturally speaking, people have to repay in gratitude to the parents because the parents gave you birth and parents raised you up. So it is an expectation by the parents that the children help out, and it is by the expectation of the children themselves that they have to help out. Anh má là mi đa gì về làm, đấy là trai ra là chàng với trai chị, chơi chơi với nhau chứ